Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 217, sau khi La Phong trong hình hài kim giác cự thú gặp Viêm Tinh chi chủ, ông đã liền dẫn anh ấy tới núi thần để kiểm tra. Vừa tới nơi, trước mắt La Phong liền hiện lên hình ảnh của tộc đàn kim giác cự thú với số lượng hàng trăm con đang tụm lại. Nhìn sâu qua, La Phong cũng phải kinh hãi, trước mắt là hơn 10 vị tôn giả vũ trụ với thân hình khổng lồ to như cái nhà. Còn kim giác cự thú của La Phong, hắn như một hạt đỗ khi đứng trước mặt mấy người này. Rất nhanh, khi thấy kim giác cự thú của La Phong, hai vị vũ trụ chi chủ của tộc kim giác cự thú liền xuất hiện và nhìn chăm chăm vào anh ấy. Sau một hồi kiểm tra, thật bất ngờ, hai người này lại không phát ra việc kim giác cự thú đã bị La Phong đoạt xá. Bởi vậy mà La Phong đã vượt qua được vòng khảo nghiệm ở Thần Sơn. Tiếp theo, anh ấy liền được dẫn tới gặp thủy tổ liên minh tinh không cự thú. Rất nhanh, trước mắt La Phong xuất hiện một thân ảnh cao lớn khổng lồ, nhưng La Phong không ngờ thủy tổ vừa gặp hắn, ánh mắt đầu tiên ông đã trực tiếp phát hiện thân phận kim giác thực chất đã bị La Phong đoạt xá. Ngay lập tức, thanh âm lão vang lên nói: "Nhân loại, ngươi tưởng giấu được ta sao?" Nghe thế, La Phong giật mình, anh ấy phải bất đắc dĩ hiện phân thân ma sát tộc, lấy hình thái nhân loại gặp vị tối cao cường giả liên minh này. Sau đó, La Phong liền trình bày với ông, việc mình đoạt xá cũng là do bất đắc dĩ, vì khi đó kim giác cự thú đã phá hủy quê hương, mình buộc phải làm vậy. Nghe vậy, thủy tổ cũng không làm khó La Phong, ngược lại nói với La Phong một bí mật, lý do ông để La Phong đến tinh không Thần Sơn, tất cả đều là do sư phụ Tọa Sơn Khách đã nhờ ông từ trước. Tại đây, Tọa Sơn Khách và thú thần sẽ vì La Phong mà mở thú thần giới. Nếu La Phong có thể ở trong thú thần giới, thành công đánh bại đồng đẳng thân thể tinh không cự thú của thủy tổ, vậy thủy tổ sẽ tặng La Phong một bộ đỉnh cấp chí bảo. Nếu thua, Tọa Sơn Khách phải giao ra cho thủy tổ một kiện đỉnh phong chí bảo. Tất nhiên, La Phong cả đời cũng bị nhốt lại tại thú thần giới. Nghe đến đây, La Phong cũng phải trợn mắt há mồm kinh ngạc. Thế nhưng, vì tin tưởng sư phụ mình, cuối cùng La Phong vẫn đồng ý nhận khảo hạch. Vì vậy không lâu sau, La Phong đã được thủy tổ dẫn vào thú thần giới. Vừa vào, La Phong thấy trong thú thần giới có rất nhiều tượng thú thần, những tượng này có nhiều pháp tắc bí văn và tuyệt học. Trong đó, ngay cả cực hạn tuyệt học vũ trụ chi chủ, thậm chí còn có tới mấy chục bộ, tuyệt học nào cũng đều có thể giúp La Phong tu luyện. Rất nhanh, tận dụng thời cơ, La Phong bắt đầu cảm ngộ pháp tắc và tâm cảnh. Tuy nhiên, sau khi cảm ngộ, La Phong mới phát giác, trước đó mình có bí pháp ngã vi vũ trụ, bí pháp này không kém bất kỳ bí pháp nào ghi chép ở nơi này. Vì vậy, La Phong muốn dùng ngã vi vũ trụ đánh bại thủy tổ, nhưng thân thể kim giác cự thú quá kém, La Phong căn bản không thể thi triển. Dù La Phong có thể thăng tiến sinh mệnh, gen kim giác cự thú, nhưng hiện tại đang ở trong thú thần giới của thủy tổ, không giống nguyên thủy vũ trụ, La Phong không thể thăng tiến sinh mệnh gen đến hoàn mỹ, cũng có nghĩa là anh ấy không thể thi triển ngã vi vũ trụ. Đến đây, La Phong lại tiêu tốn thêm mấy chục năm nghiên cứu các tượng thú thần, học được cửu phong tỏa vũ kim chi thú thần. Tuy nhiên, khi thi triển ngã vi vũ trụ trong vô tận u hải, La Phong không chỉ hóa thành một vũ trụ siêu nhỏ, thậm chí còn phát hiện vũ trụ có pháp tắc bí văn đồ. Những bí văn đồ này có thể tách rời, mà mỗi tách rời tiểu bí văn đều đối ứng với bí văn đồ trên tượng thú thần. Bây giờ, La Phong mới hiểu, hóa ra bí pháp đỉnh phong nhất có thể phân giải thành 64 bức bí văn đồ. Nếu La Phong có thể lấy 64 bí văn đồ làm một nguyên tố, vậy hắn có thể tham khảo ngã vi vũ trụ, sáng tạo ra bí pháp mạnh nhất. Dù từ nguyên thủy vũ trụ sinh ra đến giờ, chưa ai đi qua con đường tu luyện bí văn đồ, nhưng có người chứng minh con đường này thực sự khả thi. Vì vậy, La Phong lập tức nghiên cứu con đường tu luyện này. Trong hơn một năm thời gian về sau, anh ấy đã thành công sáng tạo ra một chiêu vũ trụ tôn giả cực hạn tuyệt học. Đồng thời, La Phong có may mắn giác ngộ thú thần chi tâm. Phải biết rằng, chỉ có cường giả lĩnh ngộ thú thần chi tâm mới có thể hóa thân chính thú thần. Vì vậy tiếp theo, khi đã ngộ ra mọi thứ, La Phong liền đối chiến thủy tổ hư ảnh, dùng chính bí pháp do mình sáng tạo ra đối đầu thủy tổ. Rất nhanh, thủy tổ lạnh lùng nói: "Tới đây, đánh bại ta đi." Thanh âm vừa dứt, chỉ thấy La Phong mang thân hình kim giác cự thú phóng đi. Trong nháy mắt, anh ấy đã liền tung chiêu về phía đối thủ. Nhất thời, từng tiếng len keng va chạm không ngừng vang lên. Thế nhưng, đối đầu với đối thủ nặng ký, La Phong vẫn không thể khiến đối phương có chút thiệt hại nào, mặc dù mình đã ra tay tàn khốc nhất. Đến đây, La Phong cũng nghĩ ra cách để đánh bại đối thủ và xoay chuyển tình thế. Liệu rằng tiếp theo, La Phong có chiến thắng được không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé! Tập 218 Thôn Phệ Tinh Không đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!